Liên quan đến chiến trường ở Đông Âu, Bộ Quốc phòng Anh nhận định Nga khó có thể mở rộng quyền kiểm soát Donetsk. Theo ông Borrell, châu Âu thiếu khả năng phòng thủ quan trọng. Chính trị gia Pháp lên án việc cung cấp vũ khí cho Ukraine, lo ngại kho dự trữ cạn kiệt. Ở diễn biến khác, quan chức cấp cao Mỹ thăm Trung Quốc hội đàm với Thứ trưởng Ngoại giao. Trợ lý Ngoại trưởng Mỹ thăm Hàn Quốc để thảo luận về Triều Tiên. Đáng chú ý, Hàn Quốc chi hơn 20 triệu đô la cho radar phản pháo mới. Một số tin tức nóng khác. Mỹ nói Nga có thể tham dự các cuộc họp APEC năm 2023. Tổng thống Erdogan cho biết tên lửa Thổ Nhĩ Kỳ có thể tấn công thủ đô Hy Lạp. Tân Tổng thống Peru tuyên bố tình trạng khẩn cấp tại các điểm nóng của các cuộc biểu tình. Ông Biden nói về điều chưa từng xảy ra với nền kinh tế Mỹ trong hơn 4 thập kỷ. Trung Quốc áp dụng quy định mới đối với công nghệ deepfake. Biểu tình phản đối Thế vận hội Olympic 2024 tại Pháp. Theo Reuters, một số người dân Bắc Kinh đổ xô đến các phòng khám và hiệu thuốc. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Mở đầu chương trình sẽ là diễn biến về khủng hoảng ở Đông Âu. Thưa quý vị, tờ Guardian hôm 12 tháng 12 đưa tin, Bộ Quốc phòng Anh nhận định Nga có thể vẫn đang nhắm đến việc mở rộng quyền kiểm soát đối với tất cả các khu vực Donetsk, Luhansk, Zaporizhia và Kherson. Với các nhà hoạch định chính sách quân sự Nga có thể vẫn đang nhắm đến việc ưu tiên tiến sâu hơn vào Donetsk. Tuy nhiên, Bộ Quốc phòng Anh cho biết là chiến lược của Nga hiện khó có thể đạt được các mục tiêu của mình. Báo cáo tình báo mới nhất của Anh viết, rất khó có khả năng quân đội Nga hiện có thể tạo ra một lực lượng tấn công hiệu quả, có khả năng chiếm lại các khu vực này. Lực lượng mặt đất của Nga khó có thể đạt được những tiến bộ đáng kể trong vài tháng tới. Trong khi đó, TASS dẫn lời quan chức thân Moscow cho rằng liên quân Nga và đồng minh đang tiến công mạnh mẽ ở mọi phòng tuyến thuộc vùng Donetsk, khiến phía Ukraine chịu tổn thất nặng nề. Cụ thể, ông Denis Pushilin, quyền lãnh đạo Cộng hòa Nhân dân Donetsk DPR tự xưng ngày 12 tháng 12 nói rằng chúng tôi nhận thấy lực lượng của Nga và DPR đang tiến lên ở khắp mọi giới tuyến. Ông Pushilin dự báo liên quân Nga sẽ tiến thêm 100 đến 200 mét mỗi ngày nếu có thể củng cố vững chắc các vị trí tấn công. Trước đó, ông Pushilin nói với TASS, hơn 300 khu vực dân cư ở Donetsk đã được giải phóng khỏi quân đội Ukraine. Phía Ukraine tuyên bố không bao giờ bỏ cuộc ở vùng Donbass và sẽ đánh chặn nhiều cuộc tiến công của đối phương. Hiện các báo cáo nói trên chưa thể kiểm chứng. Tờ Guardian hôm 12 tháng 12 đưa tin, người đứng đầu chính sách đối ngoại của EU đã kêu gọi nỗ lực nhiều hơn về an ninh và quốc phòng của châu Âu, thúc giục khu vực chi tiêu tốt hơn và hợp tác nhiều hơn. Ông Josep Borrell, cao ủy phụ trách chính sách đối ngoại của EU, cảnh báo kho dự trữ quân sự của Liên minh đang cạn kiệt. Trong một tuyên bố được đưa ra vào cuối ngày 11 tháng 12, ông Josep Borrell, cao ủy phụ trách chính sách đối ngoại của Liên minh châu Âu EU cho biết, xung đột Nga-Ukraine cũng là một hồi chuông cảnh tỉnh cho tất cả chúng ta về khả năng quân sự của mình. Chúng ta đã cung cấp vũ khí cho Ukraine, nhưng khi làm vậy, kho dự trữ quân sự của chúng ta đã cạn kiệt. Khi chiến tranh thông thường quay trở lại trung tâm châu Âu, chúng ta nhận ra chúng ta thiếu khả năng phòng thủ quan trọng để có thể tự bảo vệ mình khỏi các mối đe dọa ở cấp độ cao hơn trên chính lục địa châu Âu. Ông Borrell cũng trích dẫn dữ liệu từ cơ quan quốc phòng EU cho thấy các nước châu Âu đang chi tiêu nhiều hơn cho quốc phòng. Ông cho rằng điều này là rất cần thiết. Ông nói khi tiếp tục hỗ trợ Ukraine, châu lục này cần đầu tư nhiều hơn để giúp quân đội châu Âu sẵn sàng với một thế giới nguy hiểm hơn. Trong một tuyên bố riêng, ông Borrell nói thêm, chúng ta cần đẩy nhanh việc huy động các nguồn lực. Năm 2023 sẽ là một phép thử đối với uy tín của EU với tư cách là một cường quốc toàn cầu. Hãy cùng nhau thực hiện điều này. Các mối đe dọa mà chúng ta phải đối mặt là có thật, cận kề và có khả năng trở nên tồi tệ hơn. Ông nói thêm. Cũng nói về lo ngại rằng các quốc gia châu Âu đang đuối sức trong hỗ trợ Ukraine, đài RT hôm 10 tháng 12 dẫn lời chính trị gia người Pháp Florian Philippot đã lên án việc nước này cung cấp vũ khí cho Kiev trong bối cảnh các báo cáo cho rằng kho vũ khí quân sự của Paris đang cạn kiệt. Cụ thể, ông Florian Philippot, lãnh đạo phong trào những người yêu nước Pháp, đã kêu gọi chính quyền nước này ngừng cung cấp vũ khí cho Ukraine. Các kho dự trữ quân sự gần như cạn kiệt, nhưng chúng ta vẫn tiếp tục cung cấp vũ khí và đạn dược cho Tổng thống Zelensky. Hãy chấm dứt sự điên rồ này. Hãng tin Sputnik dẫn lời ông Philippot cho hay. Vào tháng 11, tờ Washington Post dẫn lời đại diện một nước thành viên NATO viết rằng Mỹ và Liên minh châu Âu đang ở trong tình thế khó khăn do cạn kiệt kho vũ khí cung cấp cho Ukraine.
Giữa lúc ấy, Ukraine tiếp tục nhận được ủng hộ từ Mỹ. Hãng tin Sputnik hôm 12 tháng 12 trích dẫn thông báo của Nhà Trắng cho hay Tổng thống Mỹ Joe Biden đã nhắc lại sự ủng hộ của Washington đối với Ukraine. Tuyên bố được đưa ra sau cuộc điện đàm giữa Tổng thống Mỹ với người đồng cấp Volodymyr Zelensky. Nhà Trắng cho biết hôm 11 tháng 12, Tổng thống Biden nhấn mạnh cách Mỹ đang ưu tiên nỗ lực tăng cường khả năng phòng không của Ukraine thông qua hỗ trợ an ninh của chúng tôi. Trong đó có thông báo ngày 9 tháng 12 về việc bổ sung 275 triệu đô la Mỹ đạn dược và thiết bị. Tổng thống Biden cũng nhấn mạnh thông báo ngày 29 tháng 11 về 53 triệu đô la để hỗ trợ cơ sở hạ tầng năng lượng, nhằm tăng cường sự ổn định của mạng lưới năng lượng của Ukraine sau các cuộc tấn công của Nga. Trong cuộc điện đàm giữa hai nhà lãnh đạo, ông Biden cũng tái khẳng định cam kết của Mỹ tiếp tục cung cấp viện trợ an ninh, kinh tế và nhân đạo cho Kiev, đồng thời khiến Nga phải trả giá. Nhà Trắng cho biết Tổng thống Biden hoan nghênh việc Tổng thống Zelensky đã tuyên bố sẵn sàng hướng tới một nền hòa bình công bằng dựa trên các nguyên tắc cơ bản được ghi trong Hiến chương Liên Hợp Quốc. Trong một bài phát biểu được đăng trên Telegram vào tối ngày 11 tháng 12, ông Zelensky nói rằng ông đã thảo luận về các vấn đề cơ sở hạ tầng quốc phòng và năng lượng với Tổng thống Mỹ trong cuộc điện đàm. Nga đã phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine vào tháng 2 năm nay. Kể từ đầu tháng 10, Moscow đã tiến hành tấn công chính xác vào cơ sở hạ tầng của Ukraine. Hồi đầu tháng 12, ông Zelensky cho biết đất nước ông không thể khôi phục 100% cơ sở hạ tầng năng lượng, do đó diễn ra việc cắt điện theo lịch trình ở hầu hết các thành phố và quận của Ukraine. Nói về diễn biến ở chiến trường Đông Âu, hãng tin TASS ngày 12 tháng 12 đưa tin một cảnh báo không kích đã được ban bố tại thủ đô Kiev của Ukraine và một số khu vực trên cả nước vào sáng sớm thứ Hai. Theo dịch vụ cảnh báo không kích, còi báo động không kích đã vang lên ở thủ đô của Ukraine cũng như ở các vùng Kiev, Cherkassk, Vinnytsia, Kirovograd, Nikolaev, Zhytomyr và Kharkov. Trong khi đó, tình hình ở miền Nam Ukraine cũng căng thẳng không kém. Tổng thống Ukraine Zelensky ngày 11 tháng 12 cho biết lực lượng cứu hộ khẩn cấp vẫn đang túc trực làm việc để khôi phục lưới điện ở thành phố Odessa và nhiều địa phương lân cận sau khi Nga tiến hành đợt tập kích lớn khiến khoảng 1,5 triệu người ở miền Nam Ukraine chìm trong bóng tối. Trong video công bố tối 11 tháng 12, ông Zelensky nói, đến hiện tại, hệ thống điện ở thành phố Odessa và các nơi lân cận đã được khôi phục một phần. Chúng tôi sẽ nỗ lực hết sức để khắc phục hậu quả sau các đòn không kích của Nga. Theo tờ France 24, một quan chức phụ trách năng lượng ở tỉnh Odessa cho biết, hiện giờ chỉ có các cơ sở hạ tầng quan trọng nhất như bệnh viện mới được cung cấp điện. Việc sửa chữa lưới điện có thể tốn thêm thời gian từ vài tuần đến 3 tháng, quan chức địa phương nói thêm. Cũng ở miền Nam Ukraine, tỉnh trưởng tỉnh Kherson, ông Yosrav Yunusevich, ngày 11 tháng 12 báo cáo vụ pháo kích mới nhất của Nga đã khiến 2 người thiệt mạng và 2 người khác bị thương. Ông Yunusevich cho biết thêm, một lần nữa quân Nga đã tấn công nhiều khu vực ở Kherson, bao gồm một bệnh viện, một quán cà phê và các tòa nhà chung cư trong ngày 10 tháng 12. Những báo cáo của Ukraine chưa thể kiểm soát. Nga xác nhận tập kích hàng loạt mục tiêu quân sự và năng lượng của Ukraine nhằm phi quân sự hóa và phi phát xít hóa nước hàng xóm. Tuy nhiên, Moscow phủ nhận mọi cáo buộc về tấn công mục tiêu dân sự. TASS đưa tin phe ly khai thân Nga cho biết là quân đội Ukraine đã pháo kích 2 lần vào khu dân cư Golovka ở Cộng hòa Nhân dân Donetsk DPR vào đầu ngày 12 tháng 12. Cụ thể, phe ly khai thân Nga cho biết Kiev đã nã pháo 2 lần vào khu vực Golovka vào lúc 1 giờ 5 phút và 1 giờ 40 phút sáng theo giờ địa phương, sử dụng tổng cộng 9 quả đạn pháo 152 ly. Hiện chưa có cập nhật về số thương vong. Theo TASS, tình hình xung đột ở Donbass đã leo thang vào ngày 17 tháng 2. Cộng hòa Nhân dân Donetsk và Luhansk báo cáo các cuộc oanh tạc lớn của quân đội Ukraine, phá hủy các cơ sở hạ tầng dân sự trong khu vực. Hôm 21 tháng 2, Tổng thống Vladimir Putin tuyên bố Nga công nhận chủ quyền của Cộng hòa Nhân dân Donetsk và Luhansk. Moscow đã ký các thỏa thuận hữu nghị, hợp tác và giúp đỡ lẫn nhau với lãnh đạo các vùng ly khai của Ukraine. Được biết, Moscow đã công nhận các nước Cộng hòa Donbass theo hiến pháp của DPR và LPR trong ranh giới của vùng Donetsk và Luhansk kể từ đầu năm 2014. Hôm 24 tháng 2, Tổng thống Vladimir Putin đã tuyên bố đáp lại yêu cầu hỗ trợ của những người đứng đầu các nước Cộng hòa Donbass và quyết định thực hiện một chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Từ ngày 23 tháng 9 đến 27 tháng 9, Cộng hòa Nhân dân Donetsk và Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng, cũng như vùng Kherson và vùng Zaporizhia đã tổ chức một cuộc trưng cầu dân ý, trong đó đa số cử tri đã chọn gia nhập Nga. Vào ngày 30 tháng 9, Tổng thống Nga Vladimir Putin và những người đứng đầu DPR, LPR, vùng Zaporizhia và Kherson đã ký hiệp ước gia nhập Nga. Sau đó, Hạ viện Quốc gia và Hội đồng Liên bang Nga, gồm Hạ viện và Thượng viện nước này, đã thông qua luật phê chuẩn các hiệp ước cũng như luật hiến pháp liên bang về việc gia nhập 4 khu vực nói trên vào Nga.
Chuyển sang một số tin tức đáng quan tâm khác, Bộ Ngoại giao Trung Quốc hôm 12 tháng 12 cho biết là 2 quan chức cấp cao của Mỹ đã hội đàm với Thứ trưởng Ngoại giao Trung Quốc vào hôm 11 và 12 tháng 12 tại Lang Phường, một thành phố gần Bắc Kinh. Tại cuộc hội đàm ở Lang Phường, phía Mỹ có 2 quan chức tham dự là trợ lý Ngoại trưởng phụ trách các vấn đề Đông Á Daniel Christenbrink và bà Laura Rosenberger, giám đốc cấp cao của Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ phụ trách vấn đề Trung Quốc. Phía Trung Quốc có Thứ trưởng Ngoại giao Xiang Feng. Hai bên đã có cuộc trao đổi sâu rộng về các vấn đề khu vực và quốc tế, theo phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Wang Wenbin. Theo Bộ Ngoại giao Mỹ, đây là một phần trong chuyến công du của các quan chức Mỹ tới 3 nước, Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản. Mục tiêu của chuyến thăm Trung Quốc là nhằm chuẩn bị cho chuyến thăm của Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken và tiếp tục các cuộc đối thoại sau những cuộc hội đàm gần đây của Tổng thống Joe Biden với người đồng cấp Trung Quốc Tập Cận Bình. Tổng thống Biden và Chủ tịch Tập Cận Bình đã có các cuộc đàm phán cởi mở về vấn đề Đài Loan và Triều Tiên bên lề hội nghị thượng đỉnh G20 ở Indonesia vào giữa tháng 11. Cuộc gặp nhằm ngăn chặn viễn cảnh căng thẳng Mỹ-Trung dẫn đến một cuộc chiến tranh lạnh mới. Hai nhà lãnh đạo cam kết duy trì liên lạc vào thời điểm hai bên có nhiều khác biệt về nhân quyền, xung đột Nga-Ukraine và các vấn đề kinh tế. Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết phái đoàn sẽ dựa vào các cuộc hội đàm để tiếp tục quản lý sự cạnh tranh giữa hai nước, tìm kiếm các lĩnh vực hợp tác tiềm năng, đồng thời đặt nền móng cho chuyến thăm của Ngoại trưởng Blinken vào đầu năm tới. Sau chuyến thăm đến Trung Quốc, trợ lý Ngoại trưởng Mỹ về các vấn đề Đông Á và Thái Bình Dương, ông Daniel Christenbrink sẽ tiếp tục chuyến công du ở châu Á với điểm đến là Hàn Quốc. Hãng tin Yonhap hôm 12 tháng 12 báo cáo ông dự kiến sẽ đến Hàn Quốc vào hôm 12 tháng 12 để thảo luận về một loạt các vấn đề khu vực và song phương. Ông Christenbrink dự kiến sẽ đến Seoul vào cuối ngày thứ Hai sau khi kết thúc chuyến thăm Bắc Kinh. Thông tin được các quan chức Bộ Ngoại giao Mỹ và Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết. Vào ngày 13 tháng 12, ông Daniel Christenbrink dự kiến hội đàm với Thứ trưởng Ngoại giao Choi Yoon-sam, vị quan chức sẽ bay đến Nhật Bản vào sáng 14 tháng 12. Hai bên dự kiến sẽ thảo luận về Triều Tiên sau một loạt vụ phóng tên lửa và các hành động khiêu khích khác, cũng như những lo ngại của Hàn Quốc về đạo luật giảm lạm phát IRA của Mỹ. Đạo luật được Tổng thống Mỹ Joe Biden ký thành luật vào tháng 8, cung cấp khoản tín dụng thuế lên tới 7.500 đô la Mỹ cho người mua xe điện EV chỉ được lắp ráp ở Bắc Mỹ. Điều này làm dấy lên lo ngại rằng các doanh nghiệp Hàn Quốc có thể mất thị trường ở Mỹ. Hai nhà sản xuất ô tô Hàn Quốc lắp ráp xe điện trong nước và xuất khẩu sang Mỹ. Hai bên cũng có thể thảo luận về các biện pháp thúc đẩy quan hệ Hàn Quốc-Mỹ. Liên minh dự kiến sẽ kỷ niệm 70 năm thành lập vào năm tới. Theo hãng tin Sputnik, hôm 12 tháng 12, cơ quan quản lý chương trình mua sắm quốc phòng Hàn Quốc DARPA cho biết họ đã ký hợp đồng trị giá 23 triệu đô la Mỹ với công ty Lichnet One để phát triển hệ thống radar chống pháo tiên tiến vào năm 2026. Cụ thể như thế nào? Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình để tìm hiểu. Một quan chức DARPA cho biết trong một tuyên bố, thông qua dự án này, quân đội Hàn Quốc sẽ sở hữu một loại vũ khí có khả năng truy vết các loại pháo của đối phương nhanh hơn và chính xác hơn. Là một phần của dự án mới, DARPA có kế hoạch thay thế các radar TPQ-36 và TPQ-37 đã lỗi thời của Mỹ được quân đội Hàn Quốc sử dụng. Quốc gia này dự kiến sẽ đưa khoảng 20 radar mới vào hoạt động bắt đầu từ cuối những năm 2020 theo DARPA. Các radar mới sẽ có khả năng nâng cao và có thể phát hiện số lượng mục tiêu cao hơn. Một thông tin đáng chú ý khác, một quan chức Mỹ cho biết là hôm 12 tháng 12, Nga sẽ được mời tham dự các cuộc họp của Khối Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC do Mỹ tổ chức vào năm tới, hãng tin Reuters báo cáo. Mark Murray, một quan chức cấp cao của Mỹ tại APEC cho biết, với tư cách là bên tổ chức tuần lễ cấp cao năm 2023, Mỹ sẽ mời Nga, một trong 21 thành viên APEC, tham dự các hội nghị tại San Francisco, bang California. Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh quan hệ giữa Washington và Moscow xuống mức tồi tệ nhất trong 60 năm qua, từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở nước hàng xóm vào hồi tháng 2. Tại một cuộc họp APEC do Thái Lan tổ chức vào tháng 5, đại diện của Hoa Kỳ và một số quốc gia khác đã rời khỏi cuộc họp để phản đối các hành động của Nga ở Ukraine, khi Bộ trưởng Kinh tế Nga Maxim Reshetnikov đang phát biểu. Tổng thống Nga Vladimir Putin đã không tham dự hội nghị thượng đỉnh của nhóm 20 nền kinh tế lớn ở Bali vào tháng trước, bất chấp lời mời từ nước chủ nhà, Indonesia. Ông Murray không cho biết liệu ông Putin có tham dự cuộc họp của các nhà lãnh đạo APEC vào năm tới tại San Francisco hay không. Phó Thủ tướng thứ nhất Andrei Belousov đã đại diện Nga tham dự cuộc gặp với các nhà lãnh đạo ở Thái Lan vào tháng trước. Thông tin khác liên quan đến khu vực châu Âu, trong bối cảnh căng thẳng với Hy Lạp chưa thể hạ nhiệt, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ cảnh báo là năng lực quân sự của quốc gia này có thể tạo ra mối đe dọa trực tiếp đối với thủ đô Athens. Theo trang tin Politico, trong phát biểu hôm 11 tháng 12, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ ông Recep Tayyip Erdogan cho biết quốc gia này đã bắt đầu chế tạo tên lửa Typhoon.
loại vũ khí có thể khiến Hy Lạp sợ hãi với khả năng tấn công vào thủ đô Athens. Được biết, Typhoon được hiểu là cơn bão theo tiếng Thổ Nhĩ Kỳ, là loại tên lửa đạn đạo tầm ngắn được bắn thử vào tháng 10 trên Biển Đen, có khả năng bắn trúng mục tiêu ở khoảng cách 560 km và tầm bắn cao gấp đôi so với các tên lửa trong kho vũ khí của Thổ Nhĩ Kỳ. Trong những tháng gần đây, Thổ Nhĩ Kỳ tăng cường luận điệu chống lại Hy Lạp khi chính quyền Ankara cho rằng Hy Lạp đang gia tăng hoạt động quân sự trên các đảo ở biển Aegean, một khu vực gần bờ biển Thổ Nhĩ Kỳ. Vào tuần trước, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ từng cảnh báo nếu Hy Lạp không ngừng quân sự hóa các đảo Aegean, chính quyền Ankara sẽ thực hiện những bước đi cần thiết trên thực địa. Trang tin Politico cho hay mặc dù cùng là đồng minh của NATO, hai quốc gia láng giềng này đã bất hòa trong nhiều thập kỷ bởi một số tranh chấp về biên giới biển và đảo Ship, cùng với những ý kiến bất đồng về thềm lục địa. Đầu năm nay, Hy Lạp từng kêu gọi các đồng minh phương Tây chấm dứt giọng điệu kích động của Thổ Nhĩ Kỳ, nếu không sẽ xuất hiện rủi ro khác bên cạnh cuộc xung đột đang xảy ra tại Ukraine. Thưa quý vị, căng thẳng tại Kosovo tiếp tục leo thang sau khi người dân Serbia lập rào chắn để phản đối chính quyền. Thông tin mới đây từ hãng tin Sputnik News cho biết Serbia sẽ thành lập một cơ quan xử lý khủng hoảng khi chính quyền Kosovo cho biết là sẽ có động thái mạnh mẽ hơn trước tình hình hiện nay. Trả lời phỏng vấn kênh TV Pink hôm 11 tháng 12, lãnh đạo Đảng Cộng đồng người Serbia, ông Goran Drakic cho biết sẽ thành lập một cơ quan xử lý khủng hoảng để thông báo cho người dân và giới truyền thông về tình hình thực tế. Ông kêu gọi người dân hãy giữ hòa bình và kiềm chế, cũng như phải cảnh giác trước các mối đe dọa từ phía chính quyền Kosovo. Trước đó cùng ngày, người đứng đầu chính quyền Kosovo, Albin Kurti, thúc giục lực lượng Kosovo do NATO lãnh đạo dỡ bỏ các chướng ngại vật trên đường do người Serbia địa phương dựng lên ở phía bắc của khu vực ly khai. Nếu KFOR từ chối tham gia, lực lượng an ninh của Kosovo sẵn sàng tự mình thực hiện chiến dịch này, ông Kurti cho biết. Theo cổng thông tin trực tuyến Kosovo, các trường tiểu học và trung học của người Serbia ở phía bắc Kosovo và ở Metohija đều tạm dừng hoạt động từ ngày 12 tháng 12 do căng thẳng trong khu vực. Trong bài phát biểu vào ngày 10 tháng 12, Tổng thống Serbia Aleksandar Vučić cho biết Belgrade sẽ gửi yêu cầu chính thức tới Bộ Chỉ huy KFOR để được phép triển khai quân đội và cảnh sát Serbia ở Kosovo. Ông cũng đưa ra các bức ảnh về những người lính Kosovo trong trang bị hạng nặng và vũ khí tự động ở phía bắc của khu vực biên giới với Serbia. Tổng thống Vučić nhắc lại rằng, theo các thỏa thuận đạt được trước đó, lực lượng cảnh sát đặc biệt chỉ có thể được triển khai tới các thành phố có đa số dân là người Serbia khi có sự cho phép của người đứng đầu khu vực. Được biết, người dân Serbia ở phía bắc Kosovo bắt đầu dựng rào chắn hôm 10 tháng 12 để phản đối việc bắt giữ Dejan Pantic, một cựu sĩ quan cảnh sát đã thôi chức vào giữa tháng 11, bị chính quyền Kosovo bắt giữ tại biên giới vì nghi ngờ có hành vi cực đoan. Tân Tổng thống Peru Dina Boluarte hôm 12 tháng 12 tuyên bố tình trạng khẩn cấp tại các khu vực có mức độ xung đột xã hội cao. Động thái được đưa ra trong bối cảnh các cuộc biểu tình vẫn tiếp diễn, vốn bắt đầu sau cuộc luận tội cựu Tổng thống Pedro Castillo vào tuần trước. Thông tin được hãng tin Sputnik đăng tải. Ngoài ra, bà cũng thông báo Peru sẽ tổ chức bầu cử tổng thống sớm vào tháng 4 năm 2024. Vào ngày 11 tháng 12, các cuộc biểu tình đã diễn ra ở thủ đô Lima của Peru, cũng như ở các vùng Apurímac, Cajamarca, Arequipa, Lambayeque và Ica, theo truyền thông địa phương. Người dân Peru, công đoàn và các hiệp hội khác đang phản đối bà Boluarte và chính phủ của bà. Đồng thời, họ yêu cầu một cuộc bầu cử tổng thống ngay lập tức, theo Sputnik. Quốc hội Peru hôm 7 tháng 12 đã thông qua quyết định phế truất Tổng thống Pedro Castillo và sau đó thi hành lệnh bắt giữ ông. Động thái được tiến hành vài giờ sau khi ông Castillo ra sắc lệnh giải tán quốc hội trong nỗ lực nắm giữ quyền lực bất thành. Đây được coi là cuộc khủng hoảng chính trị nghiêm trọng nhất trong 2 thập kỷ qua tại quốc gia Nam Mỹ này. Ông Castillo là cựu giáo viên ở nông thôn, đã hứng chịu chỉ trích không ngừng từ khi trở thành Tổng thống Peru sau cuộc bầu cử năm ngoái. Ông nhậm chức tháng 7 năm 2021 và vượt qua 2 lần luận tội, đồng thời là đối tượng của 6 cuộc điều tra hình sự vì cáo buộc tham nhũng và đạo luận văn thạc sĩ. Một thông tin về kinh tế, hãng tin Sputnik hôm 12 tháng 12 dẫn lời Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết kinh tế của Mỹ có thể vượt qua Trung Quốc và đạt tốc độ kỷ lục vào năm 2022. Chủ nhân Nhà Trắng viết trên Twitter hôm 11 tháng 12, các chuyên gia độc lập thậm chí còn dự đoán rằng nền kinh tế Mỹ có thể tăng trưởng nhanh hơn nền kinh tế Trung Quốc trong năm nay. Điều đó chưa từng xảy ra kể từ năm 1976. Theo Tổng thống Mỹ, đã có thêm 10,5 triệu việc làm được tạo ra ở Mỹ kể từ khi ông nhậm chức. Theo Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, tăng trưởng kinh tế của Trung Quốc được dự báo ở mức 3,2% trong năm nay và dự kiến sẽ tăng lên 4,4% vào năm 2023. Trong khi đó, tăng trưởng kinh tế của Mỹ năm 2022 dự kiến vào khoảng 1,6%. Trước đó, một hãng thông tấn có trụ sở tại Canada đã thăm dò ý kiến của các nhà kinh tế cho biết họ dự đoán Mỹ sẽ chứng kiến một cuộc suy thoái ngắn vào năm tới.
Trong khi đó, Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen tuần trước cũng nhận định suy thoái kinh tế ở Mỹ là điều không thể tránh khỏi. Thưa quý vị, sự phát triển của khoa học công nghệ cho phép chúng ta thực hiện những điều không tưởng, kể cả mạo danh người khác. Mới đây, chính phủ Trung Quốc vừa đưa ra một quy định mới để hạn chế những rủi ro liên quan đến vấn đề này. Theo hãng tin Reuters, cơ quan quản lý không gian mạng Trung Quốc CAC cho biết các quy tắc mới đối với nhà cung cấp nội dung có liên quan đến dữ liệu khuôn mặt và giọng nói sẽ có hiệu lực từ ngày 10 tháng 1 năm 2023, khi cơ quan này kiểm soát chặt chẽ hơn dịch vụ và công nghệ có tên là Deepfake. Theo quy định vừa được ban hành hôm 11 tháng 12 từ CAC, mọi người sẽ không bị mạo danh bằng các hình ảnh sâu, những hình ảnh hầu như không thể phân biệt được với bản gốc và dễ dàng bị sử dụng để thao túng hoặc cung cấp thông tin sai lệch. CAC cho biết động thái này nhằm hạn chế rủi ro các nền tảng sử dụng học thuật sâu hoặc thực tế ảo để thay đổi các nội dung trực tuyến, từ đó giúp ngành công nghệ Trung Quốc phát triển theo hướng lành mạnh hơn. Chuyển sang thông tin khác liên quan đến thể thao. Trong khi đang diễn ra World Cup 2022 thì các nhà hoạt động tại Pháp vừa tổ chức một cuộc biểu tình để phản đối Thế vận hội 2024. Hãng tin Reuters cho hay khoảng 30 nhà hoạt động đã tổ chức một cuộc biểu tình hôm 11 tháng 12 để phản đối Thế vận hội 2024 trước trụ sở của ban tổ chức ở Aubervilliers, một khu vực ngoại ô thủ đô Paris. Đã có rất nhiều lời chỉ trích về Thế vận hội Olympic vì những vấn đề liên quan đến môi trường. Tuy nhiên, chúng ta đang quên đi những hành vi lạm dụng khác, chẳng hạn như việc sử dụng lao động không có giấy tờ tại các công trường xây dựng, trong khi chúng ta từng nghe lời hứa đây là một sự kiện thể thao mẫu mực. Bên cạnh đó, các thành viên của nhóm biểu tình cũng chỉ trích vai trò của Thế vận hội trong việc tăng cường giám sát và phát triển đô thị của tỉnh Saint-Denis, một khu vực ở phía bắc thủ đô Paris. Được biết, trong thời gian qua, nước chủ nhà Qatar cũng phải đối mặt với những tranh cãi liên quan đến vấn đề sử dụng lao động và môi trường trong quá trình chuẩn bị World Cup 2022. Một số tin tức xã hội đáng quan tâm khác, một hiệp hội ở Libya hỗ trợ bệnh nhân ung thư đã có một cách tạo ra nguồn doanh thu rất ý nghĩa bằng cách thu gom và bán rác thải nhựa và bìa cứng. Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi để tìm hiểu về câu chuyện này. Theo người đứng đầu sáng kiến Mustafa bin Haj, tổ chức trước đây phụ thuộc vào tiền quyên góp nhưng số tiền huy động được là không đủ. Điều này thôi thúc tổ chức mua các thiết bị và phương tiện cần thiết để bắt đầu dự án. Tổ chức sẽ phân phát 12 thùng thu gom xung quanh thành phố Al-Khom. Rác thải được thu gom, phân loại, ép và bán cho các nhà máy và công ty xuất khẩu. Dự án được khởi động vào năm 2020. Theo Reuters, dự án được nhiều thành viên trong cộng đồng đón nhận tích cực. Ý tưởng thu gom nhựa để giúp bệnh nhân ung thư là một ý tưởng rất hay. Dự án vừa có ý nghĩa về mặt tài chính và còn tác động tích cực đến môi trường, đặc biệt khi chúng tôi sống ở ven biển. Nhựa có hại cho cá và động vật biển. Một người dân Libya tên là Mohamed Al-Halu cho hay. Ông bà ta thường có câu cái khó ló cái khôn, dạy chúng ta bài học dù ở bất cứ hoàn cảnh khắc nghiệt nào cũng sẽ có cách để thích ứng nếu dám kiên trì với nó. Và câu tục ngữ này cũng khá đúng đối với Jihad Nawaja, một người nông dân Palestine 55 tuổi, dù gặp hạn chế di chuyển do các quyết định của Israel và chịu ảnh hưởng bởi giá thức ăn gia súc tăng cao do xung đột Nga-Ukraine, nhưng ông vẫn tìm được cách để nuôi đàn gia súc của mình. Những ngày này, thay vì dắt đàn gia súc ăn cỏ quanh làng Susiya ở bờ Tây do Israel chiếm đóng, ông Jihad Nawaja lại mang cỏ xanh cho chúng ăn. Chúng tôi ở gần khu định cư Susiya, nhưng chúng tôi bị cấm chăn thả gia súc. Điều đó khiến cuộc sống chúng tôi vô cùng khó khăn. Không chỉ con người mà những loài động vật cũng bị cầm tù. Người nông dân Palestine nói. Đề cập đến việc Israel mở rộng khu định cư ở những khu vực mà người Palestine nói rằng họ từng được tự do tiếp cận để chăn thả gia súc. Đó là lý do vì sao ông Nawaja đã bắt đầu trồng các loại cỏ có hàm lượng protein cao như là Pashium và Azoda. Ông trộn những loại này với thức ăn khác để tiết kiệm giá thành nhưng vẫn đủ cung cấp cho đàn cừu đủ dinh dưỡng. Trước đây mỗi lần gần đến lúc mua thức ăn tôi đều phải nghĩ cách vay mượn tiền. Nhưng bây giờ ổn hơn rồi. Có khi sau 1 tháng hoặc 1 tháng rưỡi tôi mới phải mua thức ăn một lần. Trước đây là 10 ngày. Người nông dân chia sẻ với Reuters. Dự án của ông Nawaja được hỗ trợ bởi sáng kiến của Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế ICRC. Mục tiêu nhằm tăng cường khả năng phục hồi của các cộng đồng không thể tìm nơi chăn thả và đảm bảo sức khỏe của đàn gia súc. Khoảng 160 gia đình đã được hưởng lợi từ sáng kiến này. Sáng kiến giúp tăng sản lượng thức ăn cho động vật, cải thiện thu nhập của người dân. Reuters cho biết người dân Bắc Kinh hôm 12 tháng 12 đã đổ xô đến các phòng khám và hiệu thuốc vài ngày sau khi Trung Quốc nới lỏng các hạn chế nghiêm ngặt về COVID-19. Trung Quốc đã bỏ hầu hết các hạn chế nghiêm ngặt về COVID-19 vào tuần trước. Một số người dân cho biết họ ủng hộ việc dỡ bỏ các biện pháp chống dịch nhưng vẫn thận trọng trong bối cảnh các ca nhiễm gia tăng khắp thành phố.
Tại quận Triều Dương, phía đông thành phố, nhiều cửa hàng dọc theo một con phố sầm uất đã đóng cửa vào sáng 12 tháng 12 với một số thông báo lý do là do đợt bùng phát Covid-19. Không rõ liệu các cửa hàng có bị ra lệnh đóng cửa theo sắc lệnh chính thức hay không. Trung Quốc đã báo cáo 8.838 ca nhiễm Covid-19 mới vào Chủ nhật 11 tháng 12, trong đó 2.240 ca có triệu chứng, 6.598 ca không có triệu chứng. Ủy ban Y tế Quốc gia cho biết hôm 12 tháng 12. Con số này sụt giảm so với 10.815 trường hợp mới một ngày trước đó. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.